Chào các bạn, hôm nay mình đổ bảy dưới sông. Đây được bao nhiêu cá tôm đây? Con tôm càng này, tôm càng xanh khá to. Tôm này thứ nhất từ trước tới giờ tôm khá bự. Cá ngát này, ngát này cá rô phi, tôm càng xanh quá bự. Cái nâu tép tôm lóng nè, biển cá hổ, cái mới cá lòng thông. Tôm càng quá bự rồi.